Chào bạn, bạn có chắc là đôi mắt mình đang nhìn thấy sự thật không? Hãy khoan trả lời, vì những gì tôi sắp kể sau đây có thể sẽ khiến bạn nghi ngờ chính đôi mắt mình. Bây giờ bạn hãy thử làm một hành động nhỏ này. Bạn hãy đưa bàn tay của mình lên trước mặt, xòe rộng 5 ngón tay ra và nhìn thật kỹ vào nó dưới ánh đèn. Bạn thấy gì? Một lớp da màu vàng ấm áp, những đường chỉ tay chằng chịt mang theo số phận, những thớ cơ rắn chắc đang cử động linh hoạt theo ý muốn của bạn. Bạn tin rằng bàn tay này là thật, đúng không? Bạn có thể sờ vào nó, cảm nhận nhiệt độ của nó, dùng nó để cầm nắm thế giới, để lau nước mắt hay để vuốt ve người mình yêu thương. Với bạn, nó là vật chất, nó là hiện thực hiển nhiên, không thể chối cãi. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng những gì bạn đang nhìn thấy thực chất chỉ là một cú lừa ngoạn mục của thị giác, bạn có tin không? Nếu tôi nói rằng bàn tay đó và cả cái cơ thể bằng da bằng thịt mà bạn đang nâng niu mỗi ngày kia thực ra hoàn toàn không tồn tại theo cách mà bạn vẫn nghĩ, rằng bạn thực chất chỉ là một bóng ma được dệt nên từ ánh sáng và những khoảng không vô tận. Đừng vội tắt video, vì những gì tôi sắp tiết lộ sau đây không phải là một kịch bản phim khoa học viễn tưởng, cũng không phải là những lời mê tín dị đoan vô căn cứ. Nó là sự thật trần trụi nhất của vật lý học hiện đại. Một sự thật mà các nhà khoa học lỗi lạc nhất thế giới đã tìm ra từ cả 100 năm trước, nhưng ít khi nào nó được mang ra bàn luận công khai trên bàn ăn của chúng ta, bởi vì nó quá chấn động. Nó đe dọa sụp đổ toàn bộ niềm tin của chúng ta về thế giới thực. Hãy cùng tôi một chuyến du hành vi mô. Hãy tưởng tượng chúng ta có một chiếc kính hiển vi siêu phàm có thể phóng đại gấp hàng tỷ lần. Chúng ta sẽ soi vào ngón tay trỏ của bạn. Đầu tiên, bạn sẽ thấy các lớp tế bào da xếp chồng lên nhau như những bức tường thành kiên cố bảo vệ cơ thể khỏi vi khuẩn. Phóng đại hơn nữa, chúng ta đi xuyên qua màng tế bào, đi vào bên trong nhân. Tại đây, bạn thấy các chuỗi xoắn kép DNA đang cuộn tròn lại như những con rắn khổng lồ mang mật mã của sự sống. Một vẻ đẹp sinh học kỳ vĩ. Nhưng chúng ta chưa dừng lại ở đó. Hãy phóng đại hơn nữa, vào sâu trong từng mắt xích của DNA. Lúc này, bạn bắt gặp các nguyên tử, những viên gạch cơ bản nhất xây dựng nên vũ trụ. Đến đây, câu chuyện bắt đầu trở nên kỳ quái và đáng sợ. Trong sách giáo khoa thời phổ thông, chúng ta thường nhìn thấy hình vẽ nguyên tử giống như một hệ mặt trời thu nhỏ. Có một cái hạt nhân tròn vo, đặc khiết nằm ở giữa và các electron bay xung quanh theo những đường tròn đẹp đẽ. Trong nó rất đặc, rất khít, rất là vật chất. Nhưng thực tế không phải như vậy. Mô hình đó là một sự đơn giản hóa đánh lừa tất cả chúng ta. Nếu chúng ta phóng đại hạt nhân của một nguyên tử lên kích thước của một quả bóng rổ và đặt nó ngay chấm giao bóng giữa sân vận động quốc gia Mỹ Đình, thì các hạt electron sẽ nằm ở đâu? Chúng không nằm ngay cạnh quả bóng đâu. Chúng sẽ bé như những hạt bụi bay tiết mù ở trên những hàng ghế khán giả xa nhất, ở trên tầng cao nhất của khán đài, hoặc thậm chí là bay lơ lửng ở ngoài bãi gửi xe của sân vận động. Vậy câu hỏi nhức nhối là khoảng không gian mênh mông nằm giữa quả bóng rổ, hạt nhân và bãi gửi xe, electron, chứa cái gì? Nó chứa không khí ư? Không, nguyên tử bé hơn không khí hàng tỷ lần. Nó chứa xương, chứa thịt, chứa máu? Không. Câu trả lời chính xác nhất của vật lý lượng tử là nó chứa hư không. Nó là khoảng trống tuyệt đối, empty space. Các nhà khoa học đã tính toán và đưa ra một con số khiến bất cứ ai nghe thấy cũng phải rùng mình. 99,99999% thể tích của một nguyên tử là rỗng. Điều đó có nghĩa là gì? Cơ thể bạn được cấu tạo từ hàng tỷ nguyên tử, và nếu mỗi nguyên tử đều rỗng đến 99%, thì có nghĩa là cơ thể bạn cũng rỗng tuếch. Nếu chúng ta có thể nén hết tất cả những khoảng trống vô nghĩa đó lại, hút hết không gian thừa thải ra để các hạt nhân thực sự chạm vào nhau, thì toàn bộ 8 tỷ người trên trái đất này sẽ bị vo tròn lại thành một viên bi có kích thước chỉ bằng một viên đường bỏ vào tách cà phê. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Toàn bộ nhân loại, toàn bộ xác thịt, xương máu, nhà cửa, xe cộ, những tòa nhà chọc trời, tất cả vật chất của nhân loại nén lại chưa đầy một thiện đường. Còn lại 99% là ảo ảnh. Vậy thì, tại sao bạn lại không thể đi xuyên qua bức tường? Tại sao khi bạn đập tay xuống bàn bạn lại thấy đâu?
Tại sao thế giới này lại có vẻ rắn chắc và va chạm mạnh mẽ đến thế nếu nó toàn là hư không? Câu trả lời nằm ở một từ khóa duy nhất, cũng chính là chìa khóa vàng để giải mã mọi bí mật của tâm linh và vũ trụ: rung động, vibration. Hãy hình dung một chiếc quạt máy. Khi nó tắt, bạn nhìn thấy rõ 3 cánh quạt tách biệt. Bạn có thể thò tay qua giữa các khe hở một cách dễ dàng. Lúc này, chiếc quạt là rỗng. Nhưng khi bạn bật công tắc lên số mạnh nhất, các cánh quạt quay tiết mù với tốc độ hàng nghìn vòng một phút. Lúc này, mắt bạn không còn thấy 3 cánh quạt nữa, bạn chỉ thấy một đĩa tròn mờ ảo. Và nếu bạn dại dột thò tay vào cái đĩa tròn đang quay đó, thì bạn sẽ bị chém. Nó trở nên rắn chắc, nó trở thành một vật thể không thể xuyên thủng. Sự rắn chắc đó thực chất chỉ là ảo giác được tạo ra bởi tốc độ di chuyển. Nguyên tử cũng y hệt như vậy. Các hạt electron bay quanh hạt nhân với tốc độ ánh sáng, tạo ra một lớp vỏ năng lượng rung động ở tần số cực cao. Chính sự rung động điên cuồng này đã tạo ra cảm giác về sự va chạm, về độ cứng, về hình khối. Bạn không bao giờ thực sự chạm vào bất cứ thứ gì. Khi bạn nắm tay người yêu, da thịt của bạn không hề chạm vào da thịt của cô ấy, mà là lớp vỏ electron đang rung động của bạn đẩy lớp vỏ electron của cô ấy ra. Các bạn đang lơ lửng cách nhau một khoảng cách cực nhỏ ở cấp độ nguyên tử, nhưng lực đẩy điện từ mạnh đến mực, não bộ của bạn dịch mã nó thành cảm giác là chạm. Thế giới này là một bản giao hưởng khổng lồ của những rung động. Mọi thứ bạn nhìn thấy, nghe thấy, nếm thấy chỉ là những tần số khác nhau mà thôi. Hòn đá nằm im lìm bên vệ đường, nó đang rung động ở tần số thấp, chậm chạp và đặc quánh. Dòng nước chảy róc rách, nó rung động ở tần số cao hơn, linh hoạt hơn. Ánh sáng mặt trời, tần số siêu cao. Và suy nghĩ của bạn, vâng, ngay cả những ý nghĩ vô hình, những cảm xúc yêu ghét trong đầu bạn, cũng là một dạng sóng năng lượng đang rung động ở một tần số cụ thể. Nikola Tesla, thiên tài vĩ đại nhất của thế kỷ 20, người đàn ông đi trước thời đại cả 100 năm, đã từng nói một câu để đời: nếu bạn muốn tìm ra bí mật của vũ trụ, hãy ngừng tư duy về vật chất. Hãy bắt đầu tư duy dưới dạng năng lượng, tần số và rung động. Vậy, nếu mọi thứ chỉ là rung động, thì liệu chúng ta có thể dùng rung động để thay đổi vật chất không? Liệu chúng ta có thể dùng âm thanh, một dạng rung động, để xây dựng lại trật tự của thế giới này không? Câu trả lời không chỉ là có, mà là chúng ta vẫn đang làm điều đó mỗi ngày mà không hề hay biết. Để chứng minh điều này, hãy cùng tôi quay ngược thời gian về thế kỷ 18 để chứng kiến thí nghiệm đầy chất thơ của nhà vật lý Ernst Gladdy và sau này được phát triển rực rỡ bởi Hans Jenny trong bộ môn Cymatics, nghệ thuật của âm thanh tạo hình. Thí nghiệm diễn ra như sau. Họ lấy một tấm đĩa kim loại mỏng, rắc lên đó những hạt cát trắng miệng. Trong trạng thái im lặng, những hạt cát nằm hỗn độn, vô trật tự, giống như sự hỗn loạn của vũ trụ thuở sơ khai chưa có sự sống. Sau đó, họ bắt đầu dùng một cây vĩ kéo đàn violin, kéo dọc theo mép đĩa để tạo ra rung động âm thanh. Ngay khoảnh khắc tiếng đàn vang lên, một phép màu đã xảy ra trước mắt người xem. Những hạt cát như bừng tỉnh, chúng bắt đầu di chuyển, không phải di chuyển ngẫu nhiên mà chúng chạy điên cuồng, tìm kiếm vị trí của mình và tự sắp xếp lại thành những hình thù hình học tuyệt mỹ. Ở tần số thấp, những nốt trầm, cát tạo thành những vòng tròn đơn giản hoặc những đường kẻ sọc thô sơ. Nhưng khi tần số âm thanh tăng lên cao hơn, bản nhạc trở nên phức tạp hơn. Các hạt cát bắt đầu vẽ nên những bức tranh mà con người không thể tin vào mắt mình. Chúng tạo thành hình ngôi sao 6 cánh, hình lục giác tổ hông, hình những cánh hoa mandala xếp chồng lên nhau tầng tầng lớp lớp, cực kỳ cân đối, cực kỳ tinh xảo, chính xác đến từng mm, như thể có một kiến trúc sư vô hình đang cầm thước kẻ để vẽ nên. Ngay khi âm thanh dừng lại, bụp, các hạt cát lại sụp đổ trở về thành đống bụi vô tri, mất đi sự sống. Thí nghiệm Cymatics cho chúng ta thấy một chân lý chói lòa. Âm thanh chính là khuôn đúc của vật chất. Hình hài của vạn vật trên thế giới này không phải ngẫu nhiên mà có. Tại sao bông hoa tuyết lại có hình lục giác? Tại sao mai rùa lại có hoa văn bát quái? Tại sao con ốc sên lại cuộn mình theo tỷ lệ vàng Fibonacci? Tại sao các thiên hà lại xoắn ốc? Bởi vì có một bản nhạc của vũ trụ đang được phát liên tục. Một trường năng lượng rung động ngầm đang giữ cho các nguyên tử xếp hàng theo đúng trật tự đó. Nếu bản nhạc này tắt đi, vũ trụ sẽ tan rã. Trong Kinh Thánh, câu đầu tiên của sách Sáng Thế viết rằng khởi thủy là lời.
Và lời ở đây chính là âm thanh. Chúa đã dùng tiếng nói của mình để tạo ra ánh sáng và muôn loài. Trong Ấn Độ giáo, âm thanh Om được coi là tiếng rung động đầu tiên của vũ trụ, âm thanh gốc rễ sinh ra vạn vật. Hàng ngàn năm trước, các bậc giác ngộ trong hang đá Himalaya đã biết điều mà các nhà vật lý lượng tử ngày nay mới lờ mờ nhận ra. Vật chất chỉ là âm thanh bị cô đặc lại, và âm thanh chính là linh hồn của vật chất. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở những hạt cát vô tri. Cát là vật rắn, nó phản ứng chậm. Nếu âm thanh có thể sắp xếp lại cát, thì nó có thể làm gì với cơ thể bạn? Hãy nhớ rằng, cơ thể bạn không phải là cát khô, cơ thể bạn là nước. 70% trọng lượng cơ thể bạn là nước, và nước nhạy cảm với rung động gấp hàng ngàn lần so với cát. Điều gì sẽ xảy ra khi bạn nạp vào người những âm thanh độc hại? Và điều gì sẽ xảy ra khi bạn biết cách chỉnh tần số cho chính dòng máu đang chảy trong người bạn? Bí mật nằm ở phần tiếp theo, và nó sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nói chuyện với chính mình từ nay về sau. Vì vậy, hãy cẩn thận với những gì bạn đang suy nghĩ trong đầu, bởi vì suy nghĩ nguy hiểm hơn bạn tưởng rất nhiều. Nó đang âm thầm định đoạt số phận của bạn ngay lúc này. Nếu ở phần trước, chúng ta đã thấy âm thanh có thể sắp xếp lại những hạt cát vô tri thành những hình khối tuyệt đẹp, thì câu hỏi đặt ra là nó có thể làm gì với một cơ thể sống? Hãy nhớ rằng, cơ thể bạn không phải là cát khô, cơ thể bạn là nước. Khoa học đã chứng minh, nước chiếm đến 70% trọng lượng cơ thể người trưởng thành và chiếm tới 90% trong não bộ của bạn. Và nước nhạy cảm với dao động gấp hàng nghìn lần so với cát. Nước không chỉ là một chất lỏng vô tri để duy trì sự sống. Nước là một thực thể có trí nhớ. Nước là chiếc băng ghi âm khổng lồ của vũ trụ, ghi lại mọi tần số mà nó tiếp xúc. Để chứng minh điều này, chúng ta không thể không nhắc đến công trình để đời của tiến sĩ Masaru Emoto, nhà nghiên cứu người Nhật. Vào thập niên 90, ông đã thực hiện hàng loạt thí nghiệm chấn động, làm đảo lộn hoàn toàn cách nhìn của giới khoa học về ý thức con người. Ông muốn trả lời câu hỏi, liệu lời nói và ý nghĩ của chúng ta có tác động vật lý lên nước hay không? Thí nghiệm được tiến hành rất nghiêm ngặt. Ông cho nước tinh khiết vào các chai thủy tinh giống hệt nhau. Trên chai thứ nhất, ông dán những tờ giấy ghi các từ ngữ tích cực như cảm ơn, yêu thương, biết ơn, thiên thần. Trên chai thứ hai, ông dán những từ ngữ tiêu cực độc hại như đồ ngốc, tao ghét mày, tao sẽ giết mày, ác quỷ. Ông cũng cho các mẫu nước nghe những loại nhạc khác nhau. Một bên được nghe nhạc giao hưởng của Mozart, Beethoven hay bài hát Imagine của John Lennon. Một bên bị ép nghe nhạc heavy metal chát chúa với những lời lẽ kích động bạo lực và hen thù. Sau đó ông đem đóng băng tất cả các mẫu nước này và soi chúng với kính hiển vi điện tử có độ phân giải siêu cao để quan sát quá trình kết tinh. Kết quả thu được thật sự khiến người ta phải nín thở. Ở mẫu nước được dán lời yêu thương và nghe nhạc hay, các phân tử nước kết tinh thành những hình lục giác tuyệt đẹp, lấp lánh như những viên kim cương. Chúng đối xứng hoàn hảo, tinh xảo và tỏa ra một vẻ đẹp bình an, giống hệt cấu trúc của những bông tuyết tinh khiết nhất trên đỉnh núi Phú Sĩ. Ngược lại, ở mẫu nước bị chửi rủa và nghe âm thanh tiêu cực, không có một tinh thể hoàn chỉnh nào hình thành cả. Thay vào đó, cấu trúc của chúng vỡ vụn, méo mó, xoắn vặn, xấu xí. Chúng giống như những khối u ung thư hay những vũng bùn ô nhiễm đang quằn quại trong đau đớn. Nước đã phản ứng, nước đã nghe thấy lời chửi mắng, đã hấp thụ tần số dao động thấp đó và tự phá hủy cấu trúc của chính mình. Thí nghiệm này là một cú tát mạnh vào sự vô tâm của con người. Nó chứng minh một sự thật, ý nghĩ và lời nói mang năng lượng, và năng lượng đó trực tiếp thay đổi cấu trúc vật chất. Bây giờ hãy dừng lại một giây và suy ngẫm về chính mình. Nếu cơ thể bạn là 70% là nước và não bộ của bạn là nơi chứa nhiều nước nhất, thì điều gì sẽ xảy ra với cấu trúc tế bào của bạn khi mỗi ngày bạn đều nói với mình những lời tiêu cực? Mỗi sáng thức dậy, khi bạn nhìn vào gương và thở dài, mình thật xấu xí, mình thật thất bại, sao đời mình khổ thế này, mình không làm được đâu. Bạn nghĩ đó chỉ là những suy nghĩ vu vơ thoáng qua ư? Không, bạn đang thực sự phát ra một tần số âm thanh hủy diệt. Bạn đang đóng vai trò là cái loa phát thanh tiêu cực, truyền thẳng tín hiệu độc hại đó vào 70% lượng nước trong cơ thể mình.
ngay khoảnh khắc đó, hàng tỷ tỷ phân tử nước trong máu, trong não, trong tim bạn đang vỡ vụn ra, méo mó đi, y hệt như mẫu nước bị chửi rủa trong thí nghiệm của Dr. Emoto. Bạn đang tự đầu độc chính mình, đang tự làm suy yếu hệ miễn dịch mình mỗi ngày bằng những lời than vãn. Trong tiếng Anh, từ đánh vần là spelling, nhưng từ spell còn có nghĩa là câu thần chú hay bùa chú. Điều này không phải ngẫu nhiên. Ngôn từ chính là những câu thần chú. Các phù thủy thời xưa dùng lời nói để thay đổi thực tại, và ngày nay chúng ta cũng là những phù thủy, nhưng là những phù thủy vụng về. Chúng ta liên tục tung ra những bùa chú đen tối lên chính bản thân mình và những người xung quanh mà không hay biết. Khi bạn mắng con cái là đồ hư hỏng, bạn đang yểm một bùa chú lên đứa trẻ đó, biến cấu trúc năng lượng của nó trở nên méo mó. Khi bạn than vãn về sự nghèo khó, bạn đang yểm bùa lên ví tiền của mình. Nhưng bí mật của tần số không chỉ dừng lại ở sức khỏe, nó còn quyết định cả số phận, sự giàu có và may mắn của bạn thông qua một quy luật mà chúng ta hay gọi là luật hấp dẫn. Thực ra cái tên luật hấp dẫn rất dễ gây nhầm lẫn. Gọi đúng tên vật lý của nó phải là luật cộng hưởng, The Law of Resonance. Tiến sĩ David Hawkins trong cuốn sách nổi tiếng Power vs. Force đã dành cả đời để đo đạc tần số dao động của cảm xúc con người. Ông đã vẽ ra một bản đồ ý thích vô cùng chi tiết. Theo đó, mỗi trạng thái cảm xúc đều có một mức năng lượng đo bằng đơn vị logarit. Ở dưới đáy xã hội của tâm thức là sự nhục nhã 20, dằn vặt 30, thờ ơ 50 và sợ hãi 100. Đây là những tần số cực thấp. Khi bạn ở trong trạng thái này, năng lượng của bạn co rụt lại, nặng nề và đen tối. Và theo quy luật vật lý, đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu. Khi bạn dao động ở tần số thấp, bạn trở thành một trạm thu phát sóng chỉ bắt được những kênh đài tần số thấp. Bạn sẽ thu hút cái gì? Tai nạn, bệnh tật, nợ nần, những người bạn xấu tính, những cơ hội lừa đảo. Đó là lý do tại sao người nghèo hay đập xui xẻo, dân gian gọi là họa vô đơn chí. Không phải do ông trời ghét họ, mà do trường năng lượng của họ đang cộng hưởng chặt chẽ với những tai ương đó. Họ là nam châm hút rác. Ngược lại, khi bạn chuyển lên trên biểu đồ, bạn gặp dũng khí 200, mốc đầu tiên của sức mạnh, rồi đến sẵn sàng 310, lý trí 400, và cao hơn nữa là tình yêu 500, niềm vui 540 và bình an 600. Đây là những tần số dao động siêu cao. Khi bạn dao động ở tần số của lòng biết ơn và tình yêu thương, bạn trở thành một thỏi nam châm khổng lồ thu hút những điều tốt đẹp. Bạn không cần đi tìm may mắn tự tìm đến bạn. Những quý nhân sẽ xuất hiện, những cơ hội kiếm tiền sẽ tự gõ cửa, sức khỏe tự hồi phục một cách thần kỳ. Bởi vì lúc này bạn đang cùng kênh với sự thịnh vượng của vũ trụ. Hãy nhớ kỹ câu này, bạn không thu hút những gì bạn muốn, bạn thu hút những gì bạn là. Vũ trụ này không hiểu tiếng Anh, không hiểu tiếng Việt, nó chỉ hiểu tần số. Bạn có thể hét lên, tôi muốn giàu có 1000 lần mỗi ngày, nhưng nếu trong sâu thẳm tâm trí bạn đang lo lắng, sợ hãi vì thiếu tiền, thì vũ trụ chỉ nghe thấy tần số sợ hãi của bạn mà thôi, và nó sẽ gửi thêm cho bạn nhiều hóa đơn nợ nần nữa để tương ứng với nỗi sợ đó. Bạn không thể nghe đài FM 100 MHz nếu bạn đang vặn nút đò sóng ở kênh AM 50 MHz. Sai tần số thì vĩnh viễn không bao giờ bắt được sóng, dù bạn có cầu nguyện khản cổ. Vậy làm sao để thay đổi? Làm sao để nâng cao tần số dao động của bản thân? Làm sao để thay đổi bản nhạc bi ai của cuộc đời mình thành một bản hùng ca tráng lệ? Thứ nhất, hãy thanh lọc đầu vào. Hãy cẩn trọng với những gì bạn nạp vào các giác quan mỗi ngày. Những bản nhạc thất tình bi lụy, những bộ phim bạo lực đẫm máu, những tin tức cướp giết hiếp trên báo đài, những cuộc tám chuyện nói xấu người khác, tất cả đều mang tần số dao động cực thấp. Khi bạn xem chúng, bạn đang tự nguyện tắm mình trong vũng bùn năng lượng. Hãy thử thay đổi thực đơn tinh thần. Hãy nghe những bản nhạc không lời có tần số chữa lành như 432 Hz hoặc 528 Hz. Hãy để bản thân được tắm mình trong âm thanh của thiên nhiên, tiếng suối chảy, tiếng chim hót, tiếng gió xào xạc qua kẽ lá. Đó là những âm thanh nguyên thủy, trong trẻo, giúp các tế bào nước trong cơ thể bạn trở về trạng thái lục giác hoàn hảo. Thứ hai và quan trọng nhất là hãy thực hành lòng biết ơn. Biết ơn không phải là một phép lịch sự xã giao,
Biết ơn là trạng thái dao động cao nhất mà con người có thể tự kích hoạt được bất cứ lúc nào. Khi bạn biết ơn, bạn không thể lo âu. Khi bạn biết ơn, bạn không thể giận dữ. Bộ não con người không thể xử lý hai trạng thái đối lập đó cùng một lúc. Ngay khi bạn nói cảm ơn, tần số của bạn vọt lên mức 540. Hãy bắt đầu ngày mới bằng việc cảm ơn một hơi thở đã cho bạn sự sống, cảm ơn ly nước bạn uống, cảm ơn đôi chân giúp bạn đi lại, cảm ơn cả những khó khăn đã giúp bạn trưởng thành. Mỗi lời cảm ơn thốt ra là một nốt nhạc cao vút kéo cả bản nhạc cuộc đời bạn đi lên. Và cuối cùng là hãy nhớ rằng bạn là nhạc trưởng của chính mình. Cơ thể bạn là nhạc cụ, suy nghĩ của bạn là bản nhạc và cuộc đời bạn chính là buổi hòa nhạc. Đừng để hoàn cảnh bên ngoài chơi những nốt nhạc buồn bã lên cuộc đời bạn. Đừng giao cây đũa chỉ huy cho người khác. Hãy chủ động gieo những dao động của tình yêu thương, của sự tha thứ và của niềm tin vào mỗi tế bào, vào mỗi khoảnh khắc. Vũ trụ là một tấm gương khổng lồ phản chiếu chính bạn. Nếu bạn mỉm cười với nó sẽ mỉm cười lại với bạn. Nếu bạn hát cho nó nghe khúc ca của tình yêu, nó sẽ gửi lại cho bạn một cuộc đời đầy hoa thơm và trái ngọt. Bạn là đài phát sóng, hãy chọn kênh cho thật kỹ. Chào mừng bạn trở về với giai điệu của chính mình.